Bạn con là Hải Nhật. Hôm nay con sẽ thuyết trình dự án Thế chiến thứ nhất. Con có nhân vật B52, F111, tên lửa SAM-2, bệ phóng, nút start, bom B52, bom F111, bệ phóng, thanh máu và game over. Rồi, Khi Hải bấm Nhật ơi, vào cô lưu ý con một chút này. ừ, Cô lưu ý con một chút. Thứ nhất là vừa nãy là con có cái thời gian mà chạy về âm ấy, con sửa được chưa? ừm, con con không sửa được nên là con xóa Sẽ cho luôn. dừng hả? Con Không, xóa bây luôn giờ à? không, bây giờ thì nó sẽ là vĩnh viễn. Nói chung là cứ lại được bao lâu thế cô. Ừ. Nói Với chung là lại bây giờ của con có là các nhân vật này nhá, rồi phông nền này, rồi ý nghĩa của cái trận chiến này là gì, con phải mô tả cho nó kỹ đi nhá, Hải Nhật nhá. Rồi, Hải Nhật thuyết trình lại nào. trận trường không ý nghĩa. Con thuyết trình lại nhé. Vâng. Thưa cô và các bạn, con tên là Hải Nhật. Hôm nay con sẽ thuyết trình dự án Thế chiến thứ hai bởi Tung Chá Hua và SpongeBob. Con có nhân vật B52, F111, tên lửa xâm 2, bệ phóng, Gustot, tên lửa F111, bom F111, bom B52, máu và game over. Ừm, Trò chơi này sẽ diễn ra mãi mãi nếu mà thanh máu không giảm xuống không. Khi bấm vào lá cờ xanh thì trò chơi sẽ bắt đầu. Khi mà thanh máu giảm xuống không thì trò chơi sẽ kết thúc và dòng chữ game over sẽ hiện ra. Ừm, Vậy phần thuyết trình của con đến đây là kết thúc. Mọi người có ý kiến gì không? Trong dự án của con thì con đã làm được những điều gì mới? Con đã cho thêm âm thanh và phông nền. Còn gì nữa không con? Không hẳn, nhưng mà cái dòng chữ ban đầu nó sẽ đổi màu liên tục và sau đấy nó sẽ biến mất. Rồi, vậy mấy cái con đang đứng ở trên sân khấu đấy là nhân vật hay là nó có sẵn ở phông nền rồi? Đấy, Không, đây là con tự ghép, xong rồi con dán đây nó là vào con phông nền luôn hả? vâng, À, rồi, ok. trong cái phông nền này nhiều cái là con tự làm. Ừ. Đây là thế chiến thứ nhất hả con? Con có Vâng.
biết về Thế chiến thứ nhất không? Con có. Ừ, con có thể nói Ờ, sơ qua cho cô và các bạn nghe một chút được không? con chỉ biết sơ qua một chút thôi nên là ờm, thế chiến thứ nhất xảy ra là vì thái tử áo hung bị gì giết hại nhỉ? Này, vậy con làm dự án này ra với mục đích hay là ý nghĩa là gì? Thì con tạo ra cái này với ý nghĩa là nói chung là dự án này rất là nonsense, Non không xanh có ý, hả? nonsense không có ý nghĩa, nhưng mà là vì SpongeBob. Mấy cái này ở trên mạng hiện giờ đang được gọi bằng brain rot, tức là nó kiểu như là xem và nó sẽ bị kiểu như là thối não ấy cô, nó đang là một biểu tượng mạng ấy ạ cô. À Nói vậy chung là hả? nonsense, tối não không có ý nghĩa. Nhưng Ừ. mà tính ra lý do bọn này đánh nhau là do SpongeBob giết hại vua của tung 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 xà vua. À, Thế đây là một cái hiện tượng mạng và nó gọi là gây thối não ấy đúng không? vâng, brain rot. Ừ. Cái này là Ừ. nó được tạo bằng AI với nó rất kiểu như là nó rất là nó kiểu sống ý ấy. Nó không có ý nghĩa gì hết. Rồi nó và sau khi xem xong thì nó cũng không đọng trong đầu của chúng ta một điều gì Nó và chỉ nó khiến đầu chúng ta thối não hơn thôi cô. à rồi ok. Cô thấy Linh giơ tay, cô mời bạn Linh nào. Em thấy bài của bạn nó làm mấy cái con tung tung xảo hua hơn mấy cái con, em thấy hơi nhảm, nó không có ý nghĩa, là nó coi thối não lắm cô. Ừ. Thì thế mới là brain rot. Rồi đấy thì thứ nhất là cái ý nghĩa của cái dự án này nó không có ý nghĩa gì hết. Thứ hai là đây là một cái hiện tượng mạng và cái hiện tượng mạng này nó cũng không có ảnh hưởng tốt gì tới chúng ta hết. Đúng không? Nó cũng Ừ, không có ảnh hưởng xấu gì. nhưng mà nó giống như là Sự- nó vô tri, nó không có ý nghĩa gì hết. Cô chưa thấy là Hải Nhật nói ra được là nó có một cái ý nghĩa gì cả. Đúng không? vâng, thì Ờ, vì nó không có ý nghĩa. mình sẽ cần phải tạo ra một cái dự án gì đó. Thứ nhất là nó có ý nghĩa. Thứ hai là nó mang đến một cái điều gì đó. Nó tạo cảm giác vui chẳng hạn. Vui và có ý nghĩa thì nó sẽ hay hơn. Đây là một cái dự án. Nói chung là con lập trình cũng đã khá là tốt rồi. Chương trình thì cũng chạy tốt. Tuy nhiên ý nghĩa của nó thì nó cũng chưa có. Nên là các bạn lưu ý là sau này khi mà chúng ta làm một cái dự án gì đó thì chắc chắn nó phải có ý nghĩa nhé. Nó phải có ý nghĩa thì nó mới hay. Còn kể cả bài hát cũng thế, bài hát dù bây giờ là nhạc AI nó làm ra rất là nhiều bài. Nghe thì chúng ta thấy là cái nhạc đấy nó cũng hay, nó cũng phù hợp với cái gu âm nhạc của mình chẳng hạn. Giọng hát của nó thì cũng rất là hay. Nhưng mà trong những cái lời bài hát thì cô thấy là nó ít có ý nghĩa lắm, đúng không? Đang nên thôi cô. Ừ. Rồi cô thấy Linh vẫn giơ tay, Linh còn thêm ý kiến gì nữa không con? Thế nếu bạn là trẻ người nó bắn cái con kia thì nó tiêu diệt thối não thì nó được hơn cô. Ừ. Nhưng mà chúng ta sẽ nói rõ ra là chúng ta ví dụ tiêu diệt những cái con ngoài hành tinh chẳng hạn, hay là những cái Vâng. con mà gây hại chẳng hạn, đấy thì nó Thế cũng thôi. lại còn có ý nghĩa đúng không? Nhưng mà Vâng. Hải Nhật là cũng chưa nói ra được cái ý nghĩa gì hết, nên là cô lưu ý về phần dự Không có ý án. nghĩa đấy cô. Hả? Có ý nghĩa đấy cô, là nó dựa vào thế chiến thứ nhất là nước nào con không nhớ, nhưng mà nước đó giết hại thái tử áo hung, xong rồi dẫn đến thế chiến thứ nhất. Ừ. Rồi, ok. Rồi về dự án thì cô đánh giá là khá tốt, chương trình chạy tốt,
sử dụng những cái kiến thức mà chúng ta đã học trong cái dự án trận chiến Điện Biên Cô Phủ trên ơi không. cô, Ơi, nhưng mà em thích nhạc hơi to. ừ, đấy, nhạc thì cũng hơi to thật, thì Hải Nhật cũng sẽ điều chỉnh lại nhé. Rồi, Và con nhạc đấy con cố gắng tiếng mãi mà chả bé rồi. ừ. Rồi với cô góp ý thêm là lần sau Hải Nhật làm một dự án nào đó thì nó phải có nhiều ý nghĩa một chút Hải Nhật nha. Rồi dự án thì cũng có sự sáng tạo. Rồi thuyết trình cũng khá là tốt. Tuy nhiên thì cô mong muốn là những cái phần thuyết trình sau Hải Nhật sẽ luyện tập chuẩn bị nhiều hơn nữa ha. Rồi cô đánh giá phần thuyết trình của Hải Nhật là tốt nhé.